cảm thấy thật vui và nhiều hạnh phúc đồng hành với quý vị đến với kênh Bậu Kể Chuyện Ma hôm nay. Chuyện ma Thu Phục Ma Châu, xóm chùa, một vùng quê hẻo lánh của huyện Yên Thành, Nghệ An, vốn yên bình, nhưng dạo gần đây, dân làng không ai dám ra đồng vào ban đêm. Họ kể rằng có một con trâu đen to lớn, mắt đỏ rực như lửa, xuất hiện giữa đồng. Tiếng giống của nó vang xa hàng dặm, ai nghe thấy cũng thấy rùng mình, tim đập loạn xạ. Cánh đồng Bào Sen, nơi con trâu xuất hiện, trở thành vùng cấm. Những ai tò mò muốn kiểm chứng đều gặp chuyện chẳng lành. Có người đi rồi mất tích không tìm thấy xác, có kẻ sống sót trở về thì đờ đẫn, nói năng lắp bắp, thậm chí có người phát điên. Tiến, một thầy pháp trẻ có tiếng trong vùng, nghe chuyện cũng thấy khó tin. Dân làng đồn đại nhiều nhưng anh không dễ gì tin vào những lời kể mơ hồ. Tuy nhiên, khi cụ Tứ, một người già trong làng, đến tìm anh với dáng vẻ hoảng hốt, Tiến bắt đầu suy nghĩ lại. Cụ Tứ kể rằng cháu nội cụ, thằng bé mới hôm qua còn khỏe mạnh, bỗng sáng nay nằm bất động, mắt mở trừng trừng, miệng ú ớ như muốn nói gì nhưng không thốt nên lời. Bà mẹ nó kể lại rằng đêm qua thằng bé nằng nặc đòi chạy ra đồng chơi, rồi khi trở về thì lầm bầm về một con trâu đen to như cái cối xay, đứng lù lù giữa đồng, mắt nó sáng quắc nhìn chằm chằm. Sau đó thằng bé đổ bệnh. Tiến nhìn cụ Tứ rồi thở dài. Chuyện này không đơn giản. Anh quyết định cùng Phúc và Duyên, hai người bạn thân, tìm hiểu xem thực hư thế nào. Đêm đó, cả ba người mang theo đèn pin, một ít gạo muối, lên đường ra cánh đồng Bào Sen. Trời tối đen như mực, gió rít qua những lùm cây. Tiến có linh cảm bất an nhưng vẫn bước tiếp. Khi đến giữa đồng, không khí bỗng trở nên lạnh lẽo, hơi thở phả ra cũng có thể thấy rõ. Phúc bật đèn pin quét một vòng nhưng chẳng thấy gì ngoài những đám cỏ khô xác xơ. Đột nhiên, Duyên khẽ giật áo Tiến, giọng run run. Kia kìa! Trước mặt họ, một bóng đen khổng lồ từ từ hiện ra, đứng im lặng trong đêm tối. Hai mắt nó đỏ rực như hai hòn than cháy âm ỉ. Một tiếng rống vang lên chấn động cả cánh đồng. Tiến cảm nhận rõ một luồng khí lạnh chạy dọc sống lưng. Anh biết đây không phải là một con trâu bình thường. Tiếng rống chấn động cả cánh đồng. Phúc giật lùi, suýt ngã xuống ruộng. Duyên nắm chặt tay Tiến, hơi thở gấp gáp. Con trâu đứng đó, thân hình to lớn như một tảng đá đen, đôi mắt đỏ rực nhìn chằm chằm. Hơi thở của nó bốc ra làn khói trắng giữa đêm tối càng trở nên ghê rợn. Tiến bình tĩnh quan sát, trong đầu nhanh chóng suy tính. Nếu đây là oan hồn, không thể đối đầu trực diện mà phải tìm cách hóa giải. Anh rút trong túi ra một nắm gạo muối, vung tay rải xuống đất. Gió lạnh bất ngờ nổi lên, cỏ cây rung rinh như có thứ gì đó vừa lướt qua. Con trâu không hề nhúc nhích, nhưng một tiếng động lạ vang lên từ xa, như tiếng chân người dẫm lên cỏ khô. Duyên run giọng, có ai đó? Phúc quay phát lại, lia đèn pin ra xung quanh. Bóng tối vẫn bao trùm, không thấy một ai. Tiến nhắm mắt tập trung cảm nhận. Anh từng nghe về những linh hồn gắn liền với oán hận, mạnh đến mức tạo ra thực thể. Có lẽ con trâu này không chỉ đơn thuần là một oan hồn, mà còn bị trói buộc bởi một mối thù sâu nặng. Đột nhiên, con trâu nhích chân, đất dưới nó rung lên. Nó cúi đầu xuống, sừng nhọn hoắt hướng về phía ba người. Tiến kịp hiểu chuyện gì sắp xảy ra, hét lớn, chạy! Cả ba lao về phía con đường đất dẫn ra khỏi cánh đồng. Phúc chạy trước, Duyên theo sau, Tiến giữ vị trí cuối cùng. Tiếng chân con trâu đập xuống mặt đất nặng nề, gió cuộn lên dữ dội. Tiến cảm nhận rõ hơi lạnh sau lưng, như có thứ gì đó sắp chạm vào mình. Ngay khi cả ba gần thoát ra khỏi bãi đất trống, một tiếng giống nữa vang lên, lần này mạnh đến mức tai Tiến ù đi. Phúc ngã sấp xuống, Duyên vội kéo cậu ta đứng dậy. Tiến quay lại, thấy con trâu dừng bước ngay mép cánh đồng. Nó không đuổi theo nữa, chỉ đứng đó, mắt vẫn nhìn chằm chằm. Không ai nói một lời nào suốt đoạn đường về. Khi về đến nhà Tiến, Phúc thở hổn hển. Nó không đuổi theo. Tiến ngồi xuống ghế, trầm ngâm, có gì đó ngăn nó ra khỏi cánh đồng. Duyên nhìn Tiến, ánh mắt lo lắng. Anh nghĩ nó là gì? Tiến siết chặt tay. Không chỉ là một linh hồn vất vưởng, nó mang theo oán hận rất lớn. Nếu không tìm hiểu rõ nguồn gốc, chúng ta không thể thu phục nó. Bên ngoài, gió vẫn rít từng cơn. Cánh đồng Bào Sen chìm trong màn đêm, nhưng đôi mắt đỏ rực kia vẫn còn ở đó. Đêm hôm đó, Tiến không ngủ. Trong đầu anh cứ văng vẳng tiếng giống của con trâu. Ánh mắt đỏ rực ấy ám ảnh đến khó tả. Anh biết mình không thể xem nhẹ chuyện này. Cánh đồng Bào Sen không đơn thuần là nơi hoang vu, mà chắc chắn còn ẩn chứa điều gì đó kinh hoàng. Sáng hôm sau, Tiến cùng Phúc và Duyên tìm đến cụ Tứ.
Cụ là người lớn tuổi nhất làng, có thể biết được chuyện gì đã xảy ra ở cánh đồng đó. Khi nghe Tiến nhắc đến con trâu, sắc mặt cụ Tứ tái nhợt, đôi mắt già nua đục ngầu lộ rõ vẻ hoảng hốt. Cụ kéo cả ba người vào trong nhà, đóng chặt cửa rồi hạ giọng: "Các cháu chạm vào thứ không nên chạm rồi." Tiến nhìn cụ giọng nghiêm túc: "Bọn cháu cần biết sự thật." Cụ Tứ thở dài, ánh mắt xa xăm: "Chuyện này xảy ra đã hơn 50 năm rồi. Hồi đó, vùng này còn nghèo, ruộng đất đều do địa chủ nắm giữ. Một ông chủ điền giàu có tên Bá Kỳ sở hữu toàn bộ cánh đồng Bào Sen. Ông ta tàn nhẫn lắm, bắt dân làng cày ruộng từ sáng đến tối, ai làm trái ý thì bị đánh đập. Ông ta có một con trâu đen to như núi, khỏe, không ai sánh bằng. Nhờ nó, ruộng đất nhà Bá Kỳ lúc nào cũng trúng mùa, nhưng cũng vì nó mà nhiều người phải bỏ mạng." Duyên run giọng: "Sao lại bỏ mạng ạ?" Cụ Tứ nhìn ra ngoài cửa, giọng trầm xuống: "Con trâu ấy không phải trâu thường, nó là trâu dữ, chỉ nghe lệnh Bá Kỳ. Mỗi lần có người chống đối hay làm mất lòng ông ta, đều bị bắt ra cánh đồng, rồi bị con trâu dẫm chết." Không khí trở nên nặng nề. Phúc nuốt khan, tay siết chặt. Tiến hỏi tiếp: "Rồi chuyện gì đã xảy ra với con trâu?" Cụ Tứ cười khan, ánh mắt u ám: "Bá Kỳ độc ác nhưng cũng không thoát được báo ứng. Một năm nọ, không hiểu sao con trâu bỗng phát điên, lao vào nhà cắn xé chính chủ của nó. Cả nhà Bá Kỳ chết trong đêm đó. Người ta đồn rằng linh hồn những người bị hại đã về báo oán. Sáng hôm sau con trâu cũng biến mất. Từ đó, cánh đồng Bào Sen không ai dám lại gần vào ban đêm nữa." Duyên rùng mình, Phúc chửi thề một tiếng. Tiến im lặng, trong đầu sâu chuỗi lại mọi chuyện. Nếu con trâu đã chết từ lâu, vậy thứ họ gặp đêm qua là gì? Cụ Tứ nhìn cả ba người, giọng khẩn thiết: "Các cháu đừng dính vào nó nữa. Nó không đơn thuần là oan hồn mà là quỷ trâu. Một khi đã để nó chú ý, khó lòng mà thoát." Tiến không nói gì, nhưng trong lòng anh hiểu rõ. Nếu không ngăn chặn, sớm muộn gì nó cũng gây thêm họa. Đêm nay anh phải quay lại cánh đồng một lần nữa. Trời vừa sập tối, Tiến đã chuẩn bị xong mọi thứ. Một bọc gạo muối, ít bùa chú, cùng một con dao nhỏ ngâm trong nước ngải. Duyên và Phúc cũng nhất quyết đi cùng, dù trong lòng không ai cảm thấy yên tâm. Tiến biết lần này sẽ không còn đơn thuần là quan sát nữa. Họ phải đối mặt với thứ đang trú ngụ ở cánh đồng Bào Sen. Gió lạnh tràn về khi cả ba đặt chân tới bìa ruộng. Không gian tĩnh lặng đến lạ thường, không có tiếng côn trùng, cũng chẳng nghe thấy hơi thở của đồng quê về đêm. Phúc siết chặt cây đèn pin trong tay, rọi ánh sáng về phía trước. Bãi đất trống tối đen như mực, nhưng ngay lúc đó một cái bóng khổng lồ từ từ hiện ra. Con trâu đen. Nó đứng ngay giữa đồng, vẫn đôi mắt đỏ rực, vẫn dáng vẻ nặng nề đầy oán khí. Tiến cảm nhận rõ luồng hàn khí xộc đến. Hơi thở con trâu phả ra một làn khói trắng đục, trộn lẫn mùi bùn đất tanh nồng. Duyên lùi lại một bước, giọng khẽ run. Nó nhìn chằm chằm vào anh Tiến. Tiến vẫn giữ bình tĩnh. Anh rút bọc gạo muối rải xuống đất theo hình vòng tròn, rồi chắp tay lầm nhầm đọc chú. Cơn gió lớn bất ngờ nổi lên, cuốn bụi đất bay mù mịt. Đôi mắt con trâu dường như càng đỏ hơn. Nó giống lên một tiếng dài, mặt đất rung chuyển. Phúc hét lớn: "Nó lao tới kìa!" Tiến nhanh chóng giật mạnh sợi dây đã chuẩn bị sẵn. Bẫy gạo muối bùng lên một vệt sáng yếu ớt. Nhưng con trâu chẳng hề dừng lại. Nó sấn tới, hất tung lớp đất dưới chân. Tiến nhanh chóng lùi lại, rút con dao ngải trong người, cắn răng phóng thẳng về phía nó. Lưỡi dao xuyên qua không khí nhưng không trúng mục tiêu. Con trâu như thể tan biến trong giây lát rồi xuất hiện ngay sau lưng họ. Duyên hét lên, Phúc kéo cô chạy về phía Tiến. Một bóng đen khác thấp thoáng giữa đồng. Tiếng lẩm nhẩm như có ai đó đang nói điều gì đó rất nhỏ. Tiến lập tức nhận ra đây không chỉ là hồn ma một con trâu. Có thứ khác đang thao túng nó. Một kẻ có oán khí còn mạnh hơn nhiều. Và nếu không tìm ra kẻ đó, họ không thể thu phục được quỷ trâu. Con trâu giống lên lần nữa. Đôi mắt nó ánh lên tia sáng kỳ lạ, như đang dẫn lối họ về quá khứ mà nó đã chôn giấu. Tiếng giống vang lên như xé rách không gian. Tiến cảm giác đầu óc quay cuồng, mọi thứ trước mắt nhòe đi. Cả cánh đồng tối sầm lại rồi bỗng chốc thay đổi hoàn toàn. Anh không còn đứng giữa ruộng lúa hoang vắng nữa, mà trước mặt là một cánh đồng rộng lớn, rộn ràng tiếng cày bừa. Phúc và Duyên cũng có mặt, nhưng cả ba đều sững sờ khi nhận ra họ đang đứng giữa một khung cảnh xa lạ. Người dân đi lại tất bật, mồ hôi nhễ nhại dưới ánh nắng. Những chiếc xe trâu lăn bánh nặng nề, kéo theo từng bó lúa vàng ươm. Mọi thứ sống động như thật. Phúc nuốt khan. Chuyện gì đang xảy ra vậy? Tiến siết chặt tay. Nó đang cho chúng ta thấy quá khứ.
Một tiếng quát lớn vang lên. Ở phía xa, một người đàn ông trung niên cưỡi trên lưng con trâu đen to lớn. Hắn ta mặc áo dài đen, ánh mắt lạnh lẽo. Dưới chân hắn, một người nông dân đang quỳ rạp, van xin trong tuyệt vọng. Xin ông tha cho tôi không hề ăn cắp lúa. Người đàn ông nhếch mép cười nhạt. Ai dám đụng vào lúa nhà tao, đều phải trả giá. Hắn hất cằm, ra hiệu. Con trâu đen hất mạnh chân trước, rồi bất ngờ lao tới. Người đàn ông kia kêu lên thảm thiết, nhưng chưa kịp chạy thì đôi sừng nhọn đã húc thẳng vào ngực. Máu tóe ra đỏ thẫm cánh đồng. Những người xung quanh sợ hãi cúi gằm mặt, không ai dám lên tiếng. Duyên run rẩy bám chặt lấy Tiến. Chẳng lẽ đây là Bá Kỳ? Tiến gật đầu, mắt không rời cảnh tượng. Lão Bá Kỳ nhảy xuống khỏi lưng trâu, nhìn xác người nông dân với vẻ thản nhiên, rồi quay sang những người khác. Nhìn đi, đây là kết cục của kẻ chống đối tao. Ai còn dám trái lệnh sẽ nhận số phận y như vậy. Không ai dám cất tiếng. Cánh đồng Bào Sen lại trở về sự yên lặng đáng sợ. Cảnh vật lại thay đổi. Lần này, trời tối đen. Ngôi nhà lớn của Bá Kỳ hiện ra, nhưng không khí xung quanh đầy tử khí. Tiến cảm nhận rõ sát khí tỏa ra nồng nặc. Trong ngôi nhà, tiếng thét thất thanh vang lên. Cửa bật mở, lão Bá Kỳ lao ra ngoài, trên người đầy vết cào cấu, mặt tái mét vì sợ hãi. Không thể nào. Tao đã cúng tế. Chúng mày không thể về báo oán. Những cái bóng đen lờn vờn quanh lão, mỗi bóng là một người từng chết dưới tay hắn. Tiến thấy rõ từng khuôn mặt méo mó vì oán hận. Và ngay giữa đám oan hồn đó, con trâu đen xuất hiện. Nhưng lần này, nó không còn nghe lệnh Bá Kỳ nữa. Nó giống lên một tiếng dài. Rồi nó lao tới, hất tung Bá Kỳ lên không trung. Cơ thể lão rơi xuống đất, máu lên láng. Xác Bá Kỳ co giật vài lần rồi bất động. Mọi thứ lại nhòa đi, kéo Tiến, Phúc và Duyên trở về thực tại. Họ lại đứng giữa cánh đồng hoang tàn. Con trâu đen vẫn ở đó, ánh mắt đỏ rực. Nhưng giờ đây có điều gì đó thay đổi. Tiến hít sâu một hơi. Anh đã hiểu, oán khí của con trâu không chỉ đến từ sự tàn bạo của Bá Kỳ, mà chính nó cũng là một kẻ bị nguyền rủa, bị ép buộc trở thành công cụ giết chóc. Nó không chỉ là quỷ trâu, mà là linh hồn mắc kẹt giữa hận thù và tội lỗi. Muốn thu phục nó, không thể chỉ dùng bùa chú hay gạo muối. Họ phải tìm cách hóa giải oán khí của nó. Nếu không, cánh đồng Bào Sen sẽ mãi mãi bị bóng tối bao trùm. Tiến ngồi bên bếp lửa, đôi mắt trầm ngâm nhìn chằm chằm vào ngọn lửa đỏ rực. Phúc và Duyên ngồi đối diện, vẻ mặt căng thẳng sau những gì đã chứng kiến. Không ai nói gì, chỉ có tiếng gió lạnh lùa qua mái tranh kèm theo mùi nhang trầm thoang thoảng. Lão Mão, thầy cúng có kinh nghiệm lâu năm trong vùng, đang chuẩn bị lễ vật. Ông lẳng lặng xếp từng thứ lên mâm, bát cơm trắng, chén muối, bó nhang cháy dở và một con gà trống vừa cắt tiết. Tiến không tin hoàn toàn vào bùa chú, nhưng sau những gì xảy ra ở cánh đồng Bào Sen, anh biết rằng không thể dùng lý lẽ thông thường để giải thích. Lão Mão nhấc bát nước lá ngải lên, đưa qua cho Tiến. Hơi nước bốc lên nghi ngút, mùi ngai ngái lan tỏa trong không khí. Ông chậm rãi nói, giọng khàn đặc vì thuốc lào. Cái trâu đó không đơn giản là ma. Nó bị giữ lại ở cánh đồng vì oán hận của những người bị giết. Chúng không chịu rời đi, cũng không để nó siêu thoát. Tiến siết chặt bát nước trong tay, cảm giác hơi nóng lan ra lòng bàn tay. Duyên thấp giọng hỏi, vậy làm sao để giải oán khí đó? Lão Mão châm thêm nhang, khói uốn lượn thành từng vòng mờ ảo. Cách duy nhất là làm lễ giải oan, phải gọi hết những vong hồn đó về, cho chúng biết kẻ gây ra đau khổ đã chết, không còn ai để trả thù nữa. Nhưng chuyện này không dễ. Oán khí tích tụ lâu năm, không phải cứ khấn vái là xong. Tiến biết điều đó. Anh đã thấy những oan hồn ấy, cảm nhận sự căm phẫn trong ánh mắt họ. Nếu không làm đúng cách, có thể họ sẽ càng giận dữ hơn. Đêm xuống nhanh, cả nhóm lặng lẽ theo Lão Mão ra cánh đồng. Trời không trăng, chỉ có vài ngọn đèn dầu leo lét. Lão Mão cắm 3 cây nhang xuống đất, lầm nhầm đọc chú. Tiến và Phúc đứng hai bên, tay nắm chặt bùa đã được vẽ từ máu gà. Cơn gió lạnh lướt qua, lửa trên cây đèn dầu chập chờn yếu ớt. Lão Mão rải gạo muối xung quanh, rồi bất ngờ vung tay hắt cả bát nước lá ngải xuống đất. Một tiếng giống vang lên từ xa. Không cần nhìn, Tiến cũng biết con trâu đã xuất hiện. Bóng đen khổng lồ hiện ra giữa cánh đồng, đôi mắt đỏ rực như hai đốm than hồng. Nhưng lần này, không chỉ có nó. Xung quanh, những cái bóng thấp thoáng hiện ra. Những người nông dân đã chết oan, từng người một, mắt trừng trừng nhìn về phía con trâu. Không khí trở nên nặng nề đến nghẹt thở. Lão Mão gõ mạnh lên chiếc mõ tre, giọng trầm đục cất lên bài cúng. Oan có đầu, nợ có chủ, kẻ hại các người đã nhận báo ứng.
Đừng giữ lại hận thù mà làm vướng chân vướng cẳng. Hôm nay ta thay mặt dương gian mà hóa giải. Tiếng mõ đều đều vang vọng trong màn đêm. Những cái bóng vẫn bất động, nhưng con trâu bắt đầu run rẩy. Nó giống lên một lần nữa, nhưng lần này nghe như tiếng gào thét của một kẻ đang đau đớn đến tột cùng. Gió rít mạnh, từng luồng khí lạnh quét qua cánh đồng. Đám oan hồn đột nhiên chuyển động, từng người một tiến về phía con trâu. Nó lùi lại, hai chân sau đào sâu vào lớp đất ẩm. Lão Mão rắc thêm gạo muối, miệng niệm chú không ngừng. Tiến có cảm giác mọi thứ sắp kết thúc. Nhưng rồi một tiếng cười khàn khàn vang lên giữa không trung. Một cái bóng khác hiện ra. Không phải nông dân, cũng không phải con trâu. Đó là Bá Kỳ. Hắn đứng ngay giữa cánh đồng, khuôn mặt méo mó vì hận thù. Các người nghĩ có thể giải thoát cho nó sao? Chừng nào ta còn ở đây, nó vẫn là của ta, không ai kịp phản ứng. Hắn lao thẳng về phía con trâu, bóng dáng hắn nhập vào cơ thể nó. Đôi mắt con trâu sáng rực hơn, toàn thân run bần bật. Nó hất mạnh hai chân trước, gào lên một tiếng đầy giận dữ. Lão Mão lùi lại, mặt tái mét. Không xong rồi, hắn chưa đi, hắn vẫn còn chấp niệm. Cơn gió gào thét, mỗi lúc một mạnh. Cánh đồng bào sen như sắp sụp xuống dưới sự tàn phá của oán khí. Tiến siết chặt bùa trong tay, nhìn về con trâu đang quằn quại dưới sự chiếm giữ của Bá Kỳ. Nếu không ngăn chặn ngay bây giờ, mọi thứ sẽ vượt ngoài tầm kiểm soát. Con trâu rú lên dữ dội, đôi mắt đỏ ngầu như bị thiêu đốt. Thân hình khổng lồ của nó giật mạnh, đất đá xung quanh rạn nứt. Lão Mão vẫn gõ mõ, nhưng giọng tụng kinh đã lạc đi. Tiến nắm chặt bùa trong tay, cảm nhận được sức nóng tỏa ra từ lớp giấy vàng mỏng. Bá Kỳ đã nhập hoàn toàn vào con trâu, oán khí càng lúc càng nặng nề. Duyên đứng sát bên Phúc, đôi mắt cô ánh lên nỗi sợ. Phúc thở dốc, mồ hôi dịn đầy trán. Cả hai đều hiểu rằng nếu không cắt đứt chấp niệm của Bá Kỳ, con trâu sẽ trở thành một thứ gì đó còn kinh khủng hơn trước. Lão Mão bốc một nắm gạo muối, dài thành vòng tròn lớn xung quanh nhóm người. Tiến nghe thấy giọng ông run run nhưng vẫn cố giữ bình tĩnh. Ông rút từ trong tay áo ra một con dao nhỏ, cán gỗ đã sờn cũ. Đưa tay lên, ông cắt một đường trên lòng bàn tay, máu nhỏ xuống đất, từng giọt đỏ tươi thấm vào lớp bùn đen. Bá Kỳ, ta gọi mày về đây. Nếu còn mang oán hận, hãy bước vào vòng này, đừng để oán khí lây lan khắp nhân gian. Gió lồng lộn quét qua cánh đồng, nhấn chìm cả khoảng không trong tiếng gào thét. Con trâu vùng vẫy dữ dội, nhưng không thể phá vỡ vòng gạo muối. Ánh mắt nó nhìn chằm chằm vào Lão Mão, rồi chuyển sang Tiến. Một giọng cười khàn khàn vang lên, không còn là tiếng trâu, mà là giọng của Bá Kỳ. Các người nghĩ thứ này có thể giam cầm được ta sao? Tiến cảm thấy lạnh buốt sống lưng. Không chần chừ, anh lấy bùa từ trong túi áo, lao tới con trâu. Lão Mão gật đầu, cầm chặt con dao dính máu, bắt đầu đọc một bài chú khác. Tiến đốt lá bùa trên tay, lửa bùng lên mạnh mẽ, chiếu sáng cả một vùng. Anh ném thẳng vào trán con trâu. Ngọn lửa bén vào lớp da dày, một tiếng gào xé toạc màn đêm. Đôi mắt con trâu bỗng trợn trắng, nó lảo đảo rồi bất ngờ quỳ sụp xuống. Từ bên trong một bóng đen chậm rãi tách ra, hình dạng méo mó, vặn vẹo. Đó chính là Bá Kỳ. Hắn nhìn Tiến, đôi mắt đầy thù hận. Nhưng rồi ánh mắt đó chợt thay đổi. Từ phía sau hắn, những bóng người thấp thoáng hiện lên. Những oan hồn đã bị hắn sát hại, những gương mặt không còn đau đớn mà chỉ còn sự bình lặng. Một người đàn ông trung niên bước lên. Ông ta nhìn Bá Kỳ, giọng trầm xuống. Mọi thứ đã kết thúc rồi, đừng cố chấp nữa. Bóng đen của Bá Kỳ run rẩy. Hắn nhìn những oan hồn, rồi nhìn xuống đôi tay mình. Chúng đang tan ra, từng chút một. Hắn há miệng như muốn nói gì đó, nhưng không còn kịp nữa. Cơn gió mạnh quét qua, cuốn lấy bóng dáng Bá Kỳ. Hắn tan biến vào hư vô, không còn dấu vết. Cánh đồng bào sen trở nên yên tĩnh. Con trâu cũng đã gục xuống, không còn cử động. Oán khí biến mất, chỉ còn lại sương mù lảng vảng. Tiến thở dài, quay sang Lão Mão. Ông lặng lẽ thu dọn đồ cúng, vẻ mặt bình thản như thể tất cả đều đã nằm trong dự liệu. Phúc và Duyên vẫn đứng đó, chưa dám tin vào những gì vừa xảy ra. Cuối cùng, cánh đồng cũng trở về với sự yên bình vốn có. Lão Mão thu dọn mâm cúng, gạt bỏ những tàn nhang cháy dở. Cánh đồng giờ đây chỉ còn lại lớp sương mỏng lượn lờ trên mặt đất. Không còn tiếng gào rú, không còn ánh mắt đỏ ngầu của con trâu. Mọi thứ trở lại như chưa từng có gì xảy ra. Tiến vẫn đứng yên, đôi mắt nhìn chằm chằm vào vết đất nứt nơi con trâu ngã xuống. Không còn xác trâu, không còn dấu vết máu, chỉ còn một vùng đất trơ trọi, cằn cỗi như bị thứ gì đó hút hết sinh khí. Phúc kéo tay Duyên, cả hai cùng nhìn về hướng đó, ánh mắt đầy hoài nghi.
Lão Mão hất nắm gạo muối cuối cùng xuống đất rồi thở dài. Ông bảo người quay về. Tiến bước đi chậm rãi, lòng vẫn còn nặng trĩu. Duyên lặng lẽ đi theo, mắt thỉnh thoảng nhìn về phía sau như sợ có thứ gì đó bám theo. Khi họ rời khỏi cánh đồng, gió đêm thổi qua những rặng cây, tạo ra những tiếng xào xạc kéo dài. Không ai nói gì, chỉ có tiếng bước chân trên nền đất ẩm. Đến khi về đến nhà lão Mão, ai nấy đều thở phào. Lão Mão lấy một tấm vải đỏ phủ lên bàn thờ. Ngọn đèn dầu leo lét cháy, tỏa ra ánh sáng yếu ớt. Ông lôi từ trong hộc tủ ra một bọc vải cũ, mở ra bên trong là những lá bùa đã ngả màu. Ông bảo Tiến cầm lấy một lá, dặn đem về nhà dán lên cửa chính, dặn thêm không được phép tháo ra dù bất cứ chuyện gì xảy ra. Tiến nhận lấy, không hỏi thêm. Phúc cũng được phát một lá, nhưng thay vì dán cửa, lão bảo phải đốt rồi hòa vào nước uống. Duyên không hiểu, nhưng cô không dám cãi. Cô nhận lấy lá bùa, siết chặt trong tay. Xong xuôi, ai nấy đều tản về nhà. Đêm đó, không ai ngủ được. Tiến ngồi trong phòng, ánh mắt vẫn hướng về lá bùa dán trên cửa. Anh không tin mọi chuyện đơn giản như vậy. Cảm giác bất an cứ bám lấy anh, dù trong nhà không có bất kỳ tiếng động lạ nào. Gió bên ngoài thổi mạnh, nhưng cửa vẫn đóng kín. Phúc ngồi trên giường, tay cầm chén nước đã hòa cho bùa. Cậu nhìn lớp tro lắng dưới đáy chén, chần chừ rồi uống hết. Một cảm giác nóng rát lan khắp cơ thể, nhưng rồi thấy dễ chịu hơn. Duyên nằm trên giường, cố nhắm mắt nhưng không thể ngủ. Hình ảnh con trâu, giọng nói của bá Kỳ cứ lặp lại trong đầu. Cô xoay người, kéo chân trùm kín, nhưng cảm giác lạnh lẽo vẫn len lỏi vào tận trong xương tủy. Tiến nhìn chăm chăm vào ánh nến đang lập lòe, hơi thở chậm lại. Lạnh. Một thứ gì đó vừa lướt qua. Bóng tối trong phòng dường như dày đặc hơn. Không gian im lặng đến mức có thể nghe rõ tiếng tim đập trong lồng ngực. Ngoài sân, gió thổi qua những tán cây, tạo nên những âm thanh xào xạc. Dưới ánh trăng nhợt nhạt, sân sau nhà hiện ra lờ mờ. Tiến chợt nhận ra có thứ gì đó khác lạ. Lớp đất gần chuồng trâu bị đào xới. Anh cố nhớ lại, trước đó chỗ này vẫn còn nguyên. Nhưng bây giờ, có những vệt hằn sâu xuống đất, như có ai đó vừa cào bới tìm kiếm thứ gì đó. Tiến bước ra ngoài. Mặt đất dưới chân ẩm ướt hơi sũng nước, mùi ngai ngái của đất hòa lẫn với hơi lạnh trong không khí. Anh cúi xuống, dùng tay bới thử một chút. Ngón tay vừa chạm vào lớp đất, một cơn ớn lạnh chạy dọc sống lưng. Dưới lớp bùn đất có thứ gì đó lộ ra. Một mảnh xương. Anh rụt tay lại, hơi thở dồn dập. Nhìn kỹ hơn, đó không chỉ là một mảnh, mà cả một vùng đất bị xới lên, chứa đầy xương cốt vỡ vụn. Xương trâu lẫn lộn với thứ gì đó giống như xương người. Tiến cảm thấy dạ dày mình quặn lại. Anh đứng bật dậy, lùi lại vài bước. Gió lạnh thổi mạnh hơn, Phúc cũng không ngủ được. Cậu cảm thấy trong người nặng nề, mắt nhắm lại, nhưng đầu óc cứ quay cuồng. Chén nước đã uống xong, nhưng không hiểu sao cảm giác khác thường cứ bám lấy cậu. Một lúc sau, cậu mở mắt, định đi rửa mặt cho tỉnh táo hơn. Vừa bước xuống giường, cậu chợt khựng lại. Cánh cửa sổ hé mở, gió lùa vào lạnh buốt. Nhưng thứ khiến Phúc sững sờ là dấu vết trên nền đất sát cửa. Một loạt dấu chân in hằn, kéo dài từ cửa sổ vào tận giữa phòng. Dấu chân đen sẫm, loang lổ như vừa dẫm qua một vũng bùn. Cậu lùi lại, bàn tay siết chặt thành giường. Cổ họng khô khốc. Ai đó đã vào đây, hoặc thứ gì đó. Cậu cố gắng hít sâu, nhưng không khí trong phòng nặng nề đến mức khó thở. Duyên cũng đang trằn trọc. Trong đầu cô, hình ảnh cánh đồng tối đêm qua không ngừng lặp lại. Tiếng rên rỉ của con trâu, ánh mắt đỏ quạch trước khi nó lao vào lửa. Cô cố xua đi cảm giác khó chịu, nhưng mí mắt cứ nặng trĩu. Một cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Duyên xoay người, kéo chăn lên, nhưng cảm giác bất an không hề giảm bớt. Một âm thanh khe khẽ vang lên. Có thứ gì đó đang cào vào vách gỗ bên ngoài phòng cô. Tiếng cào ngoài vách gỗ, mỗi lúc một rõ. Duyên co người lại, tai áp sát vào chăn, nhưng âm thanh ấy cứ vang lên đều đều, như có móng vuốt đang bấu vào từng thớ gỗ, kéo dài từng nhịp nặng nề. Hơi lạnh từ đâu len vào trong phòng, dù cửa sổ đã đóng chặt. Tiến vẫn đứng ngoài sân, nhìn chằm chằm vào đống xương. Dưới ánh trăng, mảnh xương trắng nhờ nhờ hiện ra lởm chởm trên mặt đất, xen lẫn với lớp đất bị đào xới. Hắn nuốt khan, tay run lên. Cảm giác như có ai đó đang đứng phía sau. Hơi thở phả nhẹ vào gáy. Hắn quay phát lại, nhưng không có gì ngoài bóng tối. Phúc vẫn chưa ngủ. Dấu chân trên nền nhà như in hằn trong đầu cậu. Mỗi lần nhắm mắt lại đều thấy chúng trải dài ra xa hơn. Mồ hôi túa ra, dù trong phòng lạnh buốt. Cậu nhìn xuống chân giường. Có gì đó đang cử động. Không khí trong phòng Duyên càng lúc càng nặng nề. Cô cố lắng nghe. Ngoài tiếng cào, giờ có cả tiếng rên khe khẽ.
Một tiếng trâu thở dốc, đứt quãng. Cô rón rén ngồi dậy, đôi tay siết chặt mép chăn. Bóng tối trong phòng dày đặc hơn bình thường. Tiến giật mình khi nghe thấy tiếng rên rỉ từ hướng chuồng trâu. Một con trâu gầy guộc đang đứng ở đó, lưng khom xuống, đôi mắt trũng sâu phản chiếu ánh trăng. Nhưng không phải chỉ có một con. Phía sau nó, những cái bóng khác lờ mờ hiện ra. Những con trâu không còn nguyên vẹn, mắt chúng trắng dã, thân hình vặn vẹo. Một trong số chúng đã mất gần nửa khuôn mặt, xương hàm lộ ra, lắc lư theo từng nhịp thở. Phúc không dám thở mạnh. Vật gì đó dưới chân giường vẫn đang động đậy. Một bàn tay khẳng khiu với những ngón dài ngoằng từ từ thò ra, bám lấy mép giường. Mùi tanh xộc lên mũi. Duyên lùi lại, cố gắng không tạo ra tiếng động. Tiếng cào ngoài vách đột ngột dừng lại. Mọi thứ im lặng đến khó chịu. Rồi một tiếng lạch cạch vang lên. Cánh cửa đang mở. Duyên cứng đờ người. Cánh cửa mở ra, bóng tối tràn vào phòng. Hơi lạnh quét qua mặt, mang theo một mùi tanh nồng. Cô không dám nhìn về phía cửa, chỉ cảm nhận rõ ràng có thứ gì đó đang đứng đó. Bên ngoài, Tiến lùi lại, mắt không rời khỏi những con trâu quái dị. Chúng không di chuyển, nhưng sự hiện diện của chúng làm không gian như đặc quánh lại. Gió thổi mạnh hơn, đống xương dưới chân hắn rơi lả tả. Từng mảnh vỡ vụn như bị nghiền nát bởi một lực vô hình. Phúc run lên, bàn tay khẳng khiu dưới chân giường đã hoàn toàn trồi ra. Cả cánh tay trơ xương, làn da thâm đen bong tróc từng mảng. Mùi ẩm mốc bốc lên nồng nặc. Cậu dướn cổ nhìn xuống, hơi thở nghẹn lại khi thấy khuôn mặt lờ loét, đôi mắt trắng dã đang ngước lên nhìn mình. Duyên lùi sát vào vách, trái tim đập thình thịch. Không gian vẫn im lặng, nhưng cô biết nó vẫn đứng đó, ngay trước cửa. Một bước, rồi một bước nữa, tiếng sàn gỗ kêu lên khe khẽ. Cô cảm nhận được một hơi thở nặng nề phả vào mặt. Tiến chợt nhận ra những con trâu không hề đứng yên. Chúng đang dịch chuyển, từng chút một. Đôi mắt trắng dã sáng lên trong đêm, miệng chúng mở ra để lộ những chiếc răng nhọn hoắt. Một con trâu bước ra phía trước, chân nó cắm sâu xuống đất như thể lớp bùn đang nuốt chửng từng bước đi của nó. Phúc bật dậy, nhưng bàn tay thối rữa đã bấu chặt vào chân cậu. Một tiếng rít vang lên. Vật đó bò lên giường, kéo theo một mùi hôi tanh xộc thẳng vào mũi. Phúc vùng vẫy, cố đá nó ra nhưng lực bám của nó quá mạnh. Duyên không thể chịu đựng thêm. Cô hét lên, lao về phía cửa sổ nhưng chân vấp phải thứ gì đó. Cô ngã nhào xuống sàn, mặt đập mạnh vào nền gỗ. Cảm giác nhầy nhụa dưới tay khiến cô rùng mình. Cô quay đầu lại, trong ánh sáng mờ nhạt có thứ gì đó đang bò về phía cô. Duyên lồm cồm bò dậy, hơi thở dồn dập. Cảm giác ươn ướt vẫn dính trên bàn tay, một mùi hôi nồng nặc bốc lên. Trên sàn, một vệt đen nhấp nháp kéo dài từ chân cô đến góc phòng, nơi có một thứ đang nhúc nhích. Ánh sáng yếu ớt từ ngọn đèn dầu hắt lên, phản chiếu một hình thù méo mó, làn da sần sùi như bị thối rữa. Nó di chuyển chậm rãi, những ngón tay co quắp cào mạnh xuống nền gỗ, tạo ra âm thanh rin rít. Tiến lùi lại, mắt không rời khỏi những con trâu bên ngoài. Chúng vẫn đứng đó, nhưng đôi mắt trắng dã đang dán chặt vào hắn. Đất dưới chân bắt đầu nhão ra, như thể một bàn tay vô hình đang kéo hắn xuống. Một luồng hơi lạnh quét qua gáy. Tiến quay phắt lại, cảm giác sống lưng cứng đờ khi thấy một cái bóng đen đang đứng ngay sau lưng. Không kịp phản ứng, hắn bị đẩy mạnh ra phía sau. Phúc vẫn giãy giụa, nhưng bàn tay dưới giường bám chặt vào chân cậu. Làn da trơn tuột, ẩm ướt. Mỗi lần cố vùng ra, cậu lại cảm nhận được thứ gì đó trơn nhầy trượt qua da thịt mình. Một giọng thì thào vang lên ngay bên tai, nhưng không rõ là tiếng người hay tiếng gió. Mùi hôi thối ngày càng nồng nặc. Duyên bò lùi ra xa, mắt không rời khỏi sinh vật đang bò về phía mình. Nó đã trồm lên, đôi mắt lõm sâu, miệng há to nhưng không phát ra âm thanh nào. Cô với tay ra sau, chạm vào một thanh củi. Không kịp suy nghĩ, cô quơ mạnh về phía trước. Cây củi chạm vào cơ thể thối rữa, nhưng không hề làm nó chậm lại. Tiến ngã xuống, bùn đất tràn lên đến đầu gối. Cái bóng đen đứng trên bờ, đôi mắt trống rỗng hướng về phía hắn. Cảm giác như có vô số bàn tay vô hình đang kéo hắn xuống sâu hơn. Hắn cố với lấy cành cây gần đó, nhưng khi tay chạm vào, nó giữa ra thành bùn. Phúc dùng hết sức giật chân ra, ngã nhào xuống giường. Cậu vội vàng bò dậy, nhưng bàn tay kia đã trườn lên mép giường. Những ngón tay bấu chặt vào tấm nệm, kéo theo một vệt đen nhấp nháp. Cậu nín thở, không dám cử động. Duyên vẫn không dừng lại. Cô lùi đến sát vách, nhưng sinh vật kia cũng không chậm lại. Đôi mắt trống rỗng khóa chặt vào cô, từng ngón tay run rẩy đưa về phía trước. Duyên siết chặt thanh củi, hơi thở gấp gáp.
Bóng tối trong phòng như đặc quánh lại. Duyên cảm nhận hơi lạnh đang dâng lên từ dưới chân, như thể nền nhà không còn là gỗ mà là một vũng nước đen đặc sệt. Sinh vật trước mặt vẫn bò tới, lớp da rách nát lộ ra những thớ thịt đen kịt. Mùi thối giữa sộc thẳng vào mũi khiến cô choáng váng. Cây củi trong tay giờ chỉ như một vật vô dụng. Cô ném mạnh nó về phía trước, nhưng sinh vật kia không hề chậm lại, thậm chí dường như còn tăng tốc. Tiến bị kéo xuống ngày một sâu hơn, bùn đất lạnh lẽo đã lên tới ngực. Cái bóng đen đứng trên bờ vẫn bất động, nhưng hắn cảm thấy như có vô số đôi mắt đang dõi theo mình từ mọi hướng. Tiếng nước bì bõm vang lên, từng cơn lạnh buốt tràn vào xương tủy. Hắn cố cựa quậy nhưng càng giãy, cơ thể càng lún xuống nhanh hơn. Một bàn tay chạm vào vai hắn, lạnh lẽo và nhầy nhụa. Phúc gồng mình, rút mạnh chân ra khỏi bàn tay đang bấu chặt lấy mình. Lực kéo mạnh đến nỗi cậu mất đà, ngã nhào xuống đất, đầu gối đập mạnh nhưng không còn cảm giác đau. Cậu bò dậy nhưng vừa ngẩng đầu lên, cậu thấy nó. Một gương mặt méo mó, không rõ hình thù, chỉ có hai hốc mắt trống rỗng đang nhìn thẳng vào cậu. Duyên không lùi được nữa, lưng đã chạm vách. Sinh vật kia chỉ còn cách cô một sải tay. Nó đưa lên một bàn tay lở loét, những ngón tay dài ngoằng chĩa về phía cô. Duyên bịt chặt miệng để ngăn tiếng hét bật ra. Giữa bầu không khí đặc quánh, một âm thanh khẽ khàng vang lên, kéo dài như một lời thì thầm vọng về từ nơi xa xăm. Cô không hiểu những gì nó nói, nhưng cảm giác lạnh lẽo truyền thẳng vào tâm trí. Tiến co rúm người khi bàn tay lạnh lẽo trườn lên cổ mình. Đất bùn dưới chân đã mất hút, xung quanh chỉ còn bóng tối mịt mùng. Hắn cố nắm lấy thứ gì đó, nhưng tay chỉ chạm vào khoảng không. Tiếng thầm thì vang lên bên tai, rời rạc, không rõ là tiếng của ai. Một hình ảnh mơ hồ xuất hiện trong đầu hắn, những gương mặt méo mó, những đôi mắt trắng dã đang bủa vây. Phúc lùi dần, nhưng gương mặt kia không biến mất. Nó không có miệng, nhưng âm thanh vẫn vang lên, cứ như đang nói chuyện ngay bên cạnh. Đầu cậu quay cuồng, hai chân mềm nhũn, mọi thứ xung quanh trở nên chao đảo, ánh đèn dầu chập chờn như sắp tắt. Cậu biết mình phải làm gì đó trước khi bị cuốn vào bóng tối. Duyên cảm thấy đầu óc quay cuồng, tiếng thì thầm vẫn vang vọng trong tâm trí cô dù không hiểu được nội dung, nhưng từng âm thanh như cứa vào tai khiến cô khó chịu. Trước mặt, sinh vật nọ đã tiến sát đến nỗi cô có thể nhìn rõ những thớ thịt thối rữa trên khuôn mặt nó. Mùi hôi tanh từ cơ thể nó nồng nặc khiến cô nghẹt thở. Tay cô lần tìm một vật gì đó trên mặt đất, nhưng chẳng có gì ngoài lớp sàn lạnh lẽo. Phúc siết chặt con dao trong tay. Ánh đèn dầu lay lắt khiến bóng của thứ kia trở nên méo mó trên vách tường. Cậu cố định thần, ép bản thân phải tập trung. Nó vẫn đứng đó, không cử động, nhưng cảm giác bị một thứ vô hình vây quanh khiến da thịt cậu lạnh toát. Cậu biết nếu đứng yên, thứ đó sẽ không biến mất, mà còn tiến gần hơn. Tiến cảm thấy cơ thể càng lúc càng nặng, như thể bị kéo xuống một thế giới khác. Bàn tay trên cổ dần siết chặt hơn, làn da lạnh lẽo áp sát. Hắn cố mở miệng hét lên, nhưng âm thanh tắc nghẹn nơi cổ họng. Từ trong bóng tối, những gương mặt mơ hồ dần hiện ra, hốc mắt trống rỗng, miệng há to như đang muốn gào thét nhưng không phát ra âm thanh. Duyên đột nhiên thấy một luồng khí lạnh lướt qua gáy. Cô có cảm giác ai đó đang đứng sau lưng mình. Nhưng cô không dám quay lại. Thứ trước mặt vẫn chưa biến mất, nhưng cô biết nếu ngoảnh đầu, có thể còn một thứ khác đang chờ sẵn. Cô nhắm chặt mắt, cô ép mình không nghe thấy những tiếng thì thầm đó nữa. Phúc cảm thấy thời gian trôi chậm lại, mỗi giây phút đều nặng nề. Cậu biết nếu để tình trạng này kéo dài, thứ kia sẽ thực sự chạm vào cậu. Không thể chần chừ, cậu giơ con dao lên chuẩn bị phản kháng. Nhưng ngay khoảnh khắc đó, tiếng thì thầm biến mất, mọi thứ trở nên tĩnh lặng đến mức cậu có thể nghe thấy hơi thở của chính mình. Rồi một giọng nói vang lên ngay sát tai cậu, lạnh lẽo và trống rỗng. Phúc cứng đờ người khi cảm nhận hơi lạnh phả vào gáy. Giọng nói kia vang lên chậm rãi, đều đều như thể đến từ một nơi rất xa. Cậu không dám quay đầu, chỉ có thể siết chặt con dao, cố giữ bình tĩnh. Nhưng càng cố gắng, nhịp tim cậu càng loạn nhịp. Cảm giác như ai đó đang đứng ngay sát sau lưng. Chỉ cần cậu nhúc nhích, thứ đó sẽ lập tức áp sát. Tiến vẫn bị kìm chặt bởi thứ vô hình kia, cơ thể liệt, hơi thở gấp gáp, những gương mặt nhợt nhạt vây quanh, hốc mắt sâu hoắm hướng về hắn. Chúng không nhúc nhích, nhưng Tiến có thể cảm nhận được những ánh mắt ấy đang nhìn thẳng vào mình. Hắn muốn cử động, muốn vùng ra nhưng toàn thân như bị đóng băng. Một luồng khí lạnh len lỏi vào từng thớ thịt. Duyên cảm nhận được bầu không khí xung quanh nặng nề hơn.
Sự im lặng bất thường khiến cô bất giác lùi lại một bước. Cô không biết Phúc đang đối mặt với gì, nhưng rõ ràng cậu ta cũng không thể cử động. Chỉ có ánh mắt cậu ta trong khoảnh khắc tràn đầy sự kinh hãi. Bỗng nhiên một âm thanh kỳ lạ vang lên. Tiếng thì thầm biến thành những tiếng cười méo mó, vang vọng khắp không gian. Phúc cảm thấy chân mình mất thăng bằng, như thể có thứ gì đó vừa lướt qua, kéo theo một luồng khí lạnh buốt. Cậu hoảng loạn xoay người, nhưng sau lưng không có ai. Tuy nhiên trong một thoáng, cậu cảm giác có một bóng hình mờ nhạt vụt qua, tan biến vào khoảng tối. Tiến đột nhiên cảm thấy một lực mạnh mẽ đẩy hắn ngã về phía sau. Cảm giác như bị ai đó túm lấy cổ, kéo ngược về phía bóng tối. Hắn hét lên, nhưng âm thanh vừa thoát ra đã bị nuốt chửng. Xung quanh, những bóng đen bắt đầu chuyển động, lắc lư, méo mó như những chiếc bóng không thuộc về thế giới này. Duyên lao tới định kéo Tiến lại, nhưng ngay khi tay cô chạm vào người hắn, cả cơ thể cô bỗng nhiên lạnh buốt. Trong một thoáng, cô thấy gương mặt của ai đó lướt qua, sát ngay bên cạnh, đôi mắt vô hồn hướng về cô. Tim cô đập mạnh, hơi thở nghẹn lại. Một bàn tay vô hình nào đó vừa lướt qua gáy cô, để lại cảm giác tê dại. Phúc lập tức lao tới, dùng con dao đâm mạnh xuống sàn theo bản năng. Một tiếng rít chói tai vang lên, những bóng đen xung quanh như bị xé toạc. Tiến ngã phịch xuống đất, thở hổn hển, mặt tái mét. Duyên vẫn còn chưa hoàn hồn, bàn tay cô run rẩy khi chạm vào vết lạnh trên cổ. Phúc quét mắt nhìn quanh, nhưng tất cả đã trở lại như cũ, như thể chưa có chuyện gì xảy ra. Tiến vẫn còn thở dốc, mồ hôi lạnh túa ra khắp người. Cảm giác bị thứ gì đó kéo xuống vẫn còn in hằn trên từng thớ thịt. Hắn nhìn xuống tay mình, lớp da bên ngoài nhăn nhúm như vừa ngâm nước quá lâu. Duyên khẽ lùi lại, ánh mắt cô dán chặt vào cổ tay hắn. Những dấu vết bầm tím kéo dài như thể có ai đó đã siết chặt lấy hắn. Phúc đứng lặng một lúc rồi tiến đến gần hơn. Cậu cúi xuống, ngón tay lướt nhẹ trên nền đất. Một lớp tro đen mỏng phủ trên bề mặt, bám dính vào từng kẽ tay. Cảm giác lạnh ngắt khiến cậu rùng mình. Dưới ánh đèn mờ nhạt, những dấu vết ngoằn ngoèo xuất hiện lờ mờ trên nền đất, như thể ai đó đã để lại chúng trước khi biến mất. Cậu hít một hơi sâu, cảm giác có thứ gì đó vừa len lỏi vào mũi. Một mùi hôi thối nồng nặc pha lẫn với hơi ẩm mục giữa. Duyên nhìn quanh, hai cánh tay siết chặt lấy nhau. Cô không chắc chuyện gì vừa xảy ra, nhưng rõ ràng tất cả bọn họ đều không ổn. Một âm thanh lạ vang lên đâu đó phía sau. Nhẹ thôi, nhưng đủ để cả ba đều cảm nhận được. Phúc lập tức quay đầu nhìn, mắt cậu chạm ngay vào bức tường đối diện. Trên đó, một dấu tay đen xì in hằn, ngón tay dài ngoằng, các đốt xương nhô ra một cách bất thường. Nó không còn mới, nhưng cũng không quá cũ, như thể chỉ mới xuất hiện cách đây không lâu. Tiến run rẩy vươn tay chạm vào dấu vết đó. Ngay khi đầu ngón tay chạm đến, một luồng khí lạnh buốt xuyên thẳng qua người hắn. Hắn lập tức rụt tay lại, nhưng cảm giác buốt giá vẫn còn dai dẳng. Hình ảnh những gương mặt méo mó, những cái miệng bị khâu chặt lại chợt lóe lên trong đầu hắn. Mồ hôi hắn túa ra, hai chân mềm nhũn. Duyên lùi thêm một bước, tim đập liên hồi. Mọi thứ xung quanh không còn đơn thuần là ảo giác hay hoang tưởng nữa. Từng chi tiết, từng dấu vết đều rõ ràng đến mức khiến cô khó thở. Cô nhìn sang Phúc, ánh mắt cậu ta tối sầm. Có lẽ trong đầu cậu ta lúc này cũng đang tràn ngập suy nghĩ như cô. Bên ngoài, gió bắt đầu nổi lên. Cành cây bên ngoài cửa sổ cọ vào nhau, tạo thành những âm thanh rào rạo khó chịu. Tiến cố gắng lấy lại bình tĩnh, nhưng cổ họng hắn khô khốc. Hắn bước lùi lại vài bước, nhưng chân đột nhiên dẫm phải một vật gì đó. Một cảm giác nhầy nhụa truyền qua lòng bàn chân. Hắn cúi xuống nhìn, ngay lập tức rút chân lại. Một vệt đen nhầy nhụa kéo dài trên nền đất, từ chỗ hắn vừa đứng đến góc tối của căn phòng. Nó không giống như bùn hay nước thông thường, mà đặc quánh như một lớp dịch thể từ cơ thể đang phân hủy. Duyên che miệng, cố ngăn cơn buồn nôn. Phúc siết chặt con dao trong tay, mắt cậu đảo quanh. Không gian xung quanh vẫn im ắng, nhưng rõ ràng bọn họ không hề đơn độc. Tiến nuốt khan, cảm giác lạnh lẽo từ lòng bàn chân vẫn chưa tan đi. Hắn rút chân lại, nhìn chằm chằm vào vệt đen nhầy nhụa dưới nền đất. Nó như một thứ dịch thể rỉ ra từ bên dưới, loang rộng dần. Duyên che miệng, bước lùi lại, ánh mắt cô dao động giữa nỗi sợ và ghê tởm. Phúc cúi xuống, lấy một nhánh cây khô chọc vào thứ chất lỏng đó. Nó bám dính vào đầu gỗ, kéo ra từng mảng nhấp nháp. Một mùi hôi nồng sộc lên khiến cậu nheo mắt. Không khí trở nên ngột ngạt hơn, như thể có thứ gì đó đang dần xâm chiếm không gian xung quanh. Tiến chợt cảm thấy nền đất dưới chân rung nhẹ. Hắn nín thở,
nghiêng đầu lắng nghe. Một âm thanh khẽ vang lên từ bên dưới, như tiếng vật gì đó đang cào vào bề mặt. Ban đầu rất nhỏ nhưng dần trở nên rõ ràng hơn. Những tiếng cào rít kéo dài như thể có hàng tá ngón tay xương sẩu đang cố bới móc từ dưới lòng đất. Duyên nhìn xuống, bàn chân cô bất giác lùi thêm một bước. Mặt đất bên dưới không còn ổn định nữa. Những vết nứt nhỏ bắt đầu xuất hiện quanh vệt đen nhầy nhụa. Một thứ gì đó đang trồi lên. Phúc kéo Duyên ra xa, mắt không rời khỏi chỗ nền đất đang biến dạng. Từng mảng đất nhỏ bong ra, lộ ra một khoảng tối sâu hun hút bên dưới. Hơi lạnh phả lên từ lỗ hổng, mang theo mùi tanh nồng pha lẫn với mùi ẩm mốc. Tiến đứng bất động, hai chân cứng đờ. Hắn cảm nhận được thứ gì đó đang ngoi lên từ bóng tối. Hơi thở của hắn trở nên gấp gáp hơn. Từ trong hốc tối, một bàn tay nhợt nhạt với những ngón tay dài ngoãng vươn ra, bấu chặt vào mép hố. Móng tay sứt mẻ, dính đầy bùn đất. Nó giật mạnh một cái, kéo theo một thân hình từ trong lòng đất trồi lên. Duyên hét lên, lùi sát vào Phúc. Tiến lảo đảo lùi lại, chân hắn chạm vào một vật gì đó cứng rắn. Một chiếc hộp gỗ cũ kỹ, bề mặt phủ đầy bụi và rong rêu. Nó có vẻ đã bị vùi lấp dưới nền đất từ lâu, giờ đây bị đào xới lên cùng với thứ bên dưới. Phúc vội kéo Tiến ra xa, nhưng ánh mắt hắn vẫn dán chặt vào cái hộp. Một cảm giác kỳ lạ tràn ngập trong đầu hắn. Nó không đơn thuần chỉ là một cái hộp bỏ đi. Nó giống như một phần quan trọng của những gì đang diễn ra ở đây. Âm thanh cào cấu phía dưới ngày càng lớn hơn. Hố đất mở rộng thêm, những vết nứt lan ra xung quanh. Từng mảng đất sụp xuống, kéo theo những vật thể khác từ dưới sâu lộ ra. Một lớp vải cũ sờn, rách tươm, phủ lên một hình dạng mơ hồ. Một khuôn mặt tái nhợt lộ ra từ trong bóng tối, đôi mắt trống rỗng, há miệng như muốn gào lên nhưng không phát ra âm thanh. Duyên run rẩy lùi xa hơn, nhưng nền đất dưới chân cô cũng bắt đầu rung chuyển. Phúc kéo mạnh cô ra khỏi vùng đất sắp sụp xuống, nhưng Tiến vẫn đứng chôn chân tại chỗ. Ánh mắt hắn không rời khỏi cái hộp gỗ cũ. Tiến cúi xuống, đầu óc trống rỗng. Bàn tay hắn run rẩy chạm vào cái hộp gỗ, lớp bụi bám dày cộm làm bề mặt trở nên sần sùi. Hắn không hiểu vì sao mình lại bị thu hút đến thế, nhưng có một cảm giác mạnh mẽ thôi thúc hắn mở nó ra. Phúc nhìn thấy hành động của Tiến, liền lao đến, nắm chặt cánh tay hắn. Mắt cậu mở to, khuôn mặt căng thẳng. Duyên đứng cách đó không xa, hơi thở cô đứt quãng, ánh mắt liên tục đảo quanh như thể sợ có thứ gì đó bất ngờ xuất hiện. Mặt đất dưới chân tiếp tục rung lên. Những tiếng rạn nứt vang vọng, kéo theo từng mảng đất vỡ vụn. Cái hố tối tăm phía trước như đang mở rộng, sâu hun hút, mang theo hơi lạnh kỳ lạ bốc lên. Tiến giật mạnh tay khỏi Phúc. Hắn không quan tâm đến mọi thứ xung quanh nữa. Cái hộp gỗ trong tay nặng một cách bất thường, như thể có thứ gì đó bên trong đang cố níu kéo. Hắn đặt nó xuống nền đất, cẩn thận dùng tay gạt hết bụi bẩn phủ lên trên. Những hoa văn chạm khắc trên hộp dần lộ ra, những đường nét uốn lượn kỳ dị đan xen vào nhau, tạo thành một hình dạng kỳ quái không rõ nghĩa. Duyên lắc đầu, đôi mắt hoảng sợ. Cô cất giọng nhưng âm thanh phát ra yếu ớt. Phúc nhìn sang, đôi bàn tay siết chặt lại. Cậu muốn ngăn Tiến, nhưng cơ thể lại như bị đóng băng. Tiến hít một hơi sâu, ngón tay luồn vào mép nắp hộp, từ từ đẩy lên. Một tiếng cạch vang lên, nắp hộp hơi nhấc lên khỏi thân. Một làn khói mỏng bốc lên, mang theo mùi ngai ngái của thứ gì đó đã mục dưỡng từ lâu. Bên trong là một lớp vải đen cũ kỹ, quấn chặt lấy một vật gì đó. Hắn đưa tay kéo nhẹ lớp vải, từng chút một, cho đến khi một mảnh xương nhỏ lộ ra. Nó có màu vàng đục, bề mặt lởm chởm, bị thời gian bào mòn. Một màu xương khác nằm cạnh đó, dài hơn, dường như là phần còn lại của một bàn tay người. Duyên ôm chặt miệng, đôi mắt cô hoang mang tột độ. Phúc bất giác lùi lại một bước, sống lưng cậu lạnh toát. Tiến vẫn đứng yên, ngón tay siết chặt mép hộp. Những âm thanh dưới lòng đất bỗng dưng im bặt. Không gian chìm vào sự yên tĩnh lạ lùng. Ngọn gió lạnh thổi qua khiến những cành cây xung quanh khẽ lay động. Tiến cảm nhận rõ sự thay đổi kỳ quái trong không khí, như thể có thứ gì đó vừa thức tỉnh. Cái hố đen phía trước không còn rung chuyển nữa, nhưng từ trong đó một cánh tay thò ra, lần mò trên nền đất. Những ngón tay khẳng khiu, xương sẩu, lết từng chút một như đang cố bò lên từ nơi sâu thẳm. Cái hộp gỗ trong tay Tiến bỗng rung nhẹ, tạo ra một tiếng vang khe khẽ. Duyên quay người chạy về phía xa, nhưng chưa kịp đi được vài bước, cô cảm thấy một cơn lạnh chạy dọc sống lưng. Phúc muốn kéo Tiến rời đi, nhưng hắn vẫn đứng yên. Đôi mắt hắn không còn vẻ sợ hãi, mà thay vào đó là sự tò mò đến kỳ lạ. Những ngón tay xương sẩu dưới lòng đất đang tiến dần đến chỗ hắn.
Tiến siết chặt nắp hộp trong tay, cảm giác lạnh lẽo lan dọc sống lưng. Bàn tay xương sẩu kia vẫn tiếp tục trườn lên, những ngón tay bám vào rìa hố đất, kéo theo một thứ gì đó từ bên dưới. Làn khói đen mỏng manh tỏa ra từ cái hố, chậm chậm bò dọc mặt đất, len lỏi qua từng tảng đá, tiến gần về phía hắn. Phúc lùi lại, ánh mắt cậu căng thẳng. Duyên đứng cách đó không xa, hơi thở gấp gáp. Cô không dám cử động mạnh, chỉ dán mắt vào những gì đang diễn ra. Tiến hít một hơi sâu, chậm chậm đóng nắp hộp lại. Nhưng trước khi hắn kịp làm điều đó, một luồng gió lạnh quét qua khiến cơ thể hắn khựng lại. Bàn tay xương sẩu dưới lòng đất vươn lên cao hơn, kéo theo một cái đầu méo mó, da thịt bám loang lổ trên hộp sọ nhô ra. Đôi hốc mắt đen ngòm xoáy sâu vào Tiến, trống rỗng nhưng lại mang theo một lực hút kỳ lạ. Duyên hét lên, lùi về phía sau. Cô muốn bỏ chạy nhưng chân tay cứng đờ, cả người như bị đóng băng tại chỗ. Phúc nghiến răng, vươn tay kéo mạnh Tiến ra xa. Hộp gỗ trong tay hắn rơi xuống đất, phát ra một âm thanh nặng nề. Làn khói đen từ dưới hố bỗng dưng bùng lên, cuộn thành từng đợt, tràn ngập không gian xung quanh. Không khí trở nên ngột ngạt, mùi hôi thối bốc lên nồng nặc. Tiến cảm nhận rõ thứ gì đó đang len lỏi vào cơ thể mình, như thể một bàn tay vô hình đang siết chặt lấy lồng ngực hắn. Duyên lảo đảo, mắt cô mờ dần. Hình ảnh trước mặt trở nên méo mó, mọi thứ quay cuồng. Tiếng gió rít mạnh hơn, lẫn trong đó là những âm thanh lạ lùng, giống như tiếng thì thầm văng vẳng từ xa. Tiến cúi xuống nhặt hộp gỗ lên, nhưng ngay khoảnh khắc hắn chạm tay vào nó, một luồng điện lạnh buốt truyền thẳng vào cơ thể. Hắn rùng mình, đôi mắt nhòe đi trong giây lát. Khi nhìn lại, hắn thấy một bóng người đứng lặng trước mặt, chỉ cách vài bước chân. Không rõ khuôn mặt, chỉ thấy dáng người gầy gò, đầu hơi nghiêng như đang quan sát hắn. Môi của nó khẽ cử động, nhưng không phát ra âm thanh nào. Tiến cảm thấy một lực hút kỳ quái từ ánh nhìn đó, cả người như bị rút cạn sức lực. Phúc lao đến, kéo mạnh hắn về phía sau. Bóng người kia vẫn đứng im, không di chuyển. Chỉ có làn khói đen quanh nó dày đặc hơn, bủa vây lấy mọi thứ. Duyên loạng choạng, cố chạy về phía xa. Nhưng bước chân cô ngày một chậm lại, như thể có thứ gì đó giữ chặt. Một bàn tay gầy guộc bất ngờ nắm lấy cổ chân cô. Cô cúi xuống, đôi mắt mở to kinh hãi. Cái tay ấy trồi lên từ lòng đất, bám chặt, kéo cô về phía cái hố đen sâu thẳm. Duyên vùng vẫy, nhưng bàn tay lạnh ngắt kia bám chặt, kéo lê cô về phía mép hố. Đôi chân cô trượt trên lớp đất ẩm, cơ thể dần bị lôi xuống. Phúc lao tới, nắm lấy cánh tay cô, ghi chặt để giữ lại. Tiến vẫn đứng sững, hộp gỗ trong tay hắn rung lên bần bật, như thể có thứ gì đó đang cố phá vỡ nó từ bên trong. Gió lạnh rít mạnh, kéo theo một tiếng rên rỉ vọng ra từ hố sâu. Một khuôn mặt từ từ trồi lên, nhăn nhúm, xám xịt, hai hốc mắt trống rỗng hắt ra thứ ánh sáng mờ mịt. Hơi thở phả ra đặc quánh, cuốn theo mùi tử khí nồng nặc. Phúc cảm thấy cổ họng khô rát, chân tay mất hết sức lực. Duyên tiếp tục giãy giụa, đôi mắt cô mở to hoảng loạn. Bàn tay xương sẩu dưới hố siết chặt hơn, kéo mạnh một lần nữa. Cơ thể cô bị giật xuống một đoạn, cả người suýt nữa rơi thẳng vào vùng tối hun hút. Tiến lùi lại, tay nắm chặt hộp gỗ. Hắn cố điều chỉnh hơi thở, rồi bất ngờ lao đến. Hắn cúi xuống, vung hộp gỗ đập mạnh vào bàn tay quái dị kia. Một âm thanh khô khốc vang lên. Cái tay ấy run lên, ngón tay co quắp, rồi buông thõng. Duyên được giải thoát, ngã ra phía sau, thở dốc. Phúc kéo cô dậy, mắt vẫn dán chặt vào cái hố. Cái bóng xám xịt kia đang dần chìm xuống, khuôn mặt méo mó vặn vẹo. Nó không hét lên, cũng không có biểu hiện gì của đau đớn, chỉ nhìn chằm chằm vào họ. Rồi làn khói đen quanh nó loãng dần, tan vào khoảng không. Gió lặng xuống, không khí trở nên đặc quánh. Hộp gỗ trong tay Tiến đã ngừng rung, nhưng hắn có cảm giác nó vẫn còn động đậy, như thể thứ bên trong chỉ tạm thời yên lặng. Duyên ngước nhìn hắn, môi cô mấp máy, nhưng không thể thốt ra lời nào. Phúc lặng người, đầu óc trống rỗng. Tiến cúi xuống, nhặt một nắm đất ném vào hố. Không còn tiếng động gì vọng lên. Cảm giác như chưa từng có gì tồn tại dưới đó. Nhưng khi ánh mắt hắn lướt qua bề mặt đất ẩm, hắn thấy dấu vết của một bàn tay vừa mới in lại. Các ngón tay hằn sâu vào lòng đất. Duyên ngồi thụp xuống, hơi thở đứt quãng, bàn tay run rẩy chạm lên cổ chân mình. Vết bầm tím do cú siết chặt vẫn còn hằn sâu trên da, đau buốt như có thứ gì đó vẫn đang bám víu. Phúc quỳ xuống bên cạnh, ánh mắt anh lướt nhanh qua những dấu tay in trên đất, rồi hướng về phía Tiến. Tiến vẫn đang cầm hộp gỗ, khuôn mặt hắn tái nhợt, mắt nhìn chằm chằm vào hố sâu. Hắn lùi lại một bước, cẩn trọng đặt hộp gỗ xuống đất. Trong khoảnh khắc đó, tiếng động nhẹ vang lên bên trong,
như thể có thứ gì đó vừa cựa quậy. Duyên siết chặt tay Phúc, cô không muốn rời mắt khỏi thứ đang nằm trên nền đất ẩm ướt. Một cơn gió lạnh lùa qua kéo theo âm thanh lào xào giữa những tán cây. Mùi ẩm mốc của đất bùn trộn lẫn với hơi sương tạo ra một cảm giác ngột ngạt khó chịu. Tiến nuốt khan, hắn chậm chậm cúi xuống, tay đặt lên nắp hộp. Lần này không có tiếng động gì phát ra nữa. Hắn nhìn Phúc rồi quay sang Duyên như chờ một lời xác nhận. Duyên lắc đầu, cô không muốn mở nó ra, không muốn đối diện với thứ bên trong. Nhưng Tiến dường như đã quyết định. Hắn hít sâu, rồi bật mạnh nắp hộp. Không có gì bên trong, chỉ là một khoảng trống đen ngòm, sâu hun hút, tưởng chừng như có thể nuốt chửng mọi thứ. Nhưng chỉ vài giây sau, một tiếng cười khe khẽ vang lên từ trong đó. Duyên giật bắn người, Phúc cũng lùi lại theo phản xạ. Tiến siết chặt hộp gỗ, đôi mắt hắn mở to tràn ngập sự kinh hoàng. Phía sau lưng hắn, một bóng đen vừa trườn ra từ mép hố. Nó không có hình dạng rõ ràng, chỉ là một khối đen đặc, vặn vẹo, lan dần trên mặt đất. Mùi thối rữa bốc lên nồng nặc khiến Duyên muốn nôn. Phúc kéo tay cô, nhưng cả hai đều không dám nhúc nhích. Bóng đen vươn dài ra, rồi từ từ bò về phía Tiến. Dưới ánh sáng mờ nhạt, một khuôn mặt mờ ảo hiện lên, méo mó, vô hồn. Tiếng cười khe khẽ lại vang lên, lần này gần hơn, rõ hơn. Tiến cảm nhận được hơi lạnh phả sau gáy. Hắn cứng đờ, không dám quay đầu. Một bàn tay xương sẩu vươn ra, nhẹ nhàng đặt lên vai hắn. Tiến đứng sững, hơi thở nặng nề, bàn tay siết chặt thành nắm đấm. Một luồng hơi lạnh lan dần từ vai xuống cánh tay, khiến hắn cứng đờ. Duyên nhìn thấy rõ những ngón tay đen đúa, gầy guộc đang bấu chặt lấy vai hắn. Phúc nhanh chóng lao tới, nắm lấy cổ tay Tiến kéo mạnh ra sau. Cả ba ngã nhào xuống đất, nhưng không có gì đuổi theo. Chiếc hộp vẫn mở, bên trong trống rỗng, nhưng âm thanh kỳ lạ không còn vang lên nữa. Tiến lồm cồm bò dậy, hai tay ôm chặt đầu, vẻ mặt hắn đầy hoảng loạn. Hắn lẩm bẩm những từ ngắt quãng, như thể đang cố gắng nhớ lại điều gì đó. Duyên và Phúc nhìn nhau, cả hai đều không biết nên làm gì tiếp theo. Không gian xung quanh trở nên yên lặng một cách lạ thường. Ngay cả tiếng gió cũng biến mất, chỉ còn lại mùi ẩm mốc bốc lên từ lòng đất. Tiến đột nhiên ngẩng đầu, ánh mắt hắn trở nên vô hồn. Hắn đưa tay chỉ về phía hố sâu trước mặt, nơi bóng đen ban nãy vừa trườn ra. Một cảm giác khó chịu dâng lên trong lòng Duyên. Cô nhìn xuống lòng hố, nơi đáy là một lớp bùn nhão nhoẹt, dường như có gì đó đang động đậy bên dưới. Phúc lùi lại một bước, nhưng Tiến lại chậm rãi bước đến gần hơn. Hắn thì thào, giọng nói nhỏ đến mức khó nghe. Những hình ảnh mờ nhạt lướt qua trong đầu Tiến. Ký ức như bị vùi lấp từ rất lâu nay đột nhiên quay trở lại. Một người phụ nữ với mái tóc rối bời, đôi mắt vô hồn nhìn chằm chằm vào hắn. Một đêm mưa, tiếng kêu thảm thiết vang lên từ nơi này. Một bàn tay thò ra từ lòng đất, cố bấu víu lấy không khí trước khi bị chôn vùi hoàn toàn. Tiến lắc mạnh đầu, hắn không muốn nhớ nữa, nhưng hình ảnh ấy cứ hiện lên không dứt. Bên dưới lớp bùn, một vật gì đó dần nổi lên, một đoạn xương trắng toát lộ ra, bám đầy bùn đất. Tiến bước tới thêm một bước, nhưng lần này Phúc không để hắn lại gần hơn nữa. Anh kéo mạnh vai Tiến ra sau, nhưng hắn vùng vẫy như thể bị thứ gì đó thôi thúc. Duyên nhìn xuống lòng hố, mắt cô trợn tròn. Dưới đáy hố không chỉ có một đoạn xương, mà là cả một bộ hài cốt. Những mảnh vải rách dưới còn vương lại trên khung xương, bàn tay vẫn còn nguyên trong tư thế bấu chặt. Cô nhận ra một thứ quen thuộc lẫn trong đống đất bùn. Một chiếc vòng tay bạc, cũ kỹ, nhưng vẫn còn nguyên vẹn. Tiến khựng lại khi nhìn thấy chiếc vòng. Hắn đưa tay lên chạm vào cổ tay mình, nơi trước đây luôn đeo một chiếc giống hệt. Một ký ức nữa lại lướt qua. Cơn mưa hôm ấy lớn hơn bao giờ hết. Một người phụ nữ quỳ sụp xuống đất, hai tay ôm lấy đầu. Giọng bà ta gào thét nhưng bị át đi bởi tiếng mưa xối xả. Hình ảnh cuối cùng mà Tiến nhớ được là chính bàn tay mình siết chặt lấy cổ bà ta. Hắn lùi lại, hơi thở gấp gáp. Đầu óc hắn trống rỗng, nhưng tim đập loạn xạ như muốn thoát ra khỏi lồng ngực. Phúc vẫn giữ chặt lấy hắn, nhưng trong ánh mắt Duyên, cô có thể thấy rõ rằng Tiến vừa nhớ ra điều gì đó. Một điều mà hắn đã cố chôn vùi từ rất lâu. Tiến lùi lại, bàn tay vô thức chạm vào cổ mình. Hắn cảm thấy như có ai đó vừa siết chặt lấy, một cơn lạnh buốt chạy dọc sống lưng. Chiếc vòng tay bạc vẫn nằm dưới lớp bùn, phản chiếu ánh sáng mờ mờ từ trên cao. Duyên không nói gì, cô cúi xuống nhặt nó lên. Một cảm giác kỳ lạ tràn qua, như thể cô vừa chạm vào thứ gì đó không thuộc về thế giới này. Phúc nhìn Tiến, ánh mắt anh trở nên nghiêm trọng hơn. Tiến vẫn còn run rẩy, nhưng vẻ mặt hắn bây giờ không còn là sợ hãi nữa,
mà là hoang mang tột độ. Dường như hắn đang tự đấu tranh với chính mình. Những hình ảnh trong đầu hắn trở nên rõ ràng hơn. Hắn nhớ lại đêm mưa ấy, bàn tay mình đã làm gì, và lý do tại sao người phụ nữ kia không thể rời khỏi nơi này. Duyên cầm chiếc vòng trong tay, cô nhìn Tiến thật kỹ. Ký ức của hắn có thể đã trở lại, nhưng vẫn còn điều gì đó chưa rõ ràng. Cô nhớ rất rõ ánh mắt của người phụ nữ trong những lần cô nhìn thấy bóng dáng ấy. Không phải là ánh mắt trách móc, không phải là oán hận, mà là một nỗi đau kéo dài từ năm này qua năm khác. Tiến nắm chặt tay, móng tay bấm vào lòng bàn tay đến mức rướm máu. Hắn không thể nhớ được toàn bộ, nhưng một phần trong hắn hiểu rõ chuyện gì đã xảy ra. Đêm đó, hắn đã đứng ở đây, dưới cơn mưa tầm tã, nhìn xuống gương mặt người phụ nữ đang tuyệt vọng van xin. Nhưng tại sao hắn lại làm vậy? Phúc cúi xuống nhìn hài cốt trong lòng hố. Bộ xương đã nằm đây quá lâu, nhưng vẫn còn nguyên tư thế bấu víu vào đất. Anh nhíu mày, cảm giác trong lòng ngày càng nặng nề. Nếu người này thực sự bị chôn sống, thì chắc chắn phải có ai đó đã làm việc đó. Và kẻ đó có thể chính là Tiến. Một cơn gió lạnh lướt qua, mang theo một thứ âm thanh kỳ lạ. Không giống tiếng gió, không giống tiếng thì thầm, mà là một thứ gì đó xa xăm, như vọng về từ một nơi rất xa. Duyên cảm nhận được sự thay đổi, cô nhìn sang Tiến, thấy hắn siết chặt hàm răng đến mức quai hàm nổi lên. Bỗng nhiên, mặt đất dưới chân họ rung nhẹ. Những vết nứt nhỏ xuất hiện xung quanh miệng hố, như thể có thứ gì đó đang cố trồi lên. Phúc kéo Duyên lùi lại, trong khi Tiến vẫn đứng yên. Hắn cúi đầu, hai bàn tay run rẩy. Từ dưới lòng đất, một cánh tay xương sẩu vươn lên, bùn đất trôi xuống theo từng cử động. Không ai dám thở mạnh, chỉ đứng nhìn chằm chằm. Duyên cảm thấy bàn tay mình lạnh toát, chiếc vòng bạc dường như cũng trở nên nặng hơn. Tiến ngẩng đầu, ánh mắt hắn mở đục. Một đoạn ký ức khác hiện lên. Hắn nhớ lại đôi mắt đó, đôi mắt đã nhìn hắn lần cuối cùng trước khi bị chôn vùi. Nhưng bây giờ, đôi mắt ấy đang mở ra ngay trước mặt hắn, từ dưới lòng đất. Mặt đất xung quanh miệng hố tiếp tục rạn nứt, từng mảng đất sụp xuống để lộ rõ hơn bộ hài cốt bên dưới. Cánh tay xương sẩu vươn lên, bấu chặt vào rìa hố. Phúc kéo Duyên lùi lại, nhưng cô không thể rời mắt khỏi cảnh tượng trước mặt. Tiến vẫn đứng im, gương mặt tái nhợt như vừa mất đi toàn bộ sức lực. Từ trong lòng đất, một khuôn mặt nhô lên, đôi mắt trống rỗng nhưng vẫn giữ lại nét biểu cảm đau đớn. Đó không còn là một bộ xương vô hồn, mà như thể còn có sự sống bên trong. Tiến lảo đảo lùi về sau, lưng đập vào gốc cây phía sau. Bàn tay hắn siết chặt thành nắm đấm, nhưng cơ thể thì run lên từng đợt. Những ký ức vỡ vụn trong đầu hắn đang ráp nối lại, từng mảnh ghép dần trở nên rõ ràng hơn. Duyên cầm chặt chiếc vòng tay bạc. Cô cảm nhận được thứ năng lượng đang lan tỏa từ nó. Một cảm giác không hẳn là lạnh, mà giống như bị bao quanh bởi một nỗi uất hận. Cô nhìn sang Tiến, ánh mắt hắn hoảng loạn. Lúc này, cô đã chắc chắn một điều, người dưới lòng đất không tìm đến ai khác ngoài Tiến. Phúc siết chặt cổ tay Duyên, ra hiệu cô lùi xa hơn. Nhưng Tiến vẫn đứng đó như bị ghim chặt vào chỗ. Đôi mắt hắn chân chân nhìn xuống, mồ hôi túa ra hai bên thái dương. Hắn lẩm bẩm điều gì đó, giọng nhỏ đến mức không ai nghe rõ. Từ dưới hố, thứ kia đã ngoi lên hoàn toàn. Một hình hài tiểu tụy, quần áo mục nát bám vào thân thể xương sẩu. Không có tiếng hét nào vang lên, cũng không có bất kỳ cử động mạnh nào. Chỉ có đôi mắt ấy, đôi mắt vẫn nhìn chằm chằm vào Tiến, như muốn xuyên thẳng vào tâm trí hắn. Tiến lắc đầu, lùi sát hơn vào gốc cây. Cảm giác như có thứ gì đó đang bóp nghẹt cổ họng, khiến hắn không thể thở được. Hắn nhớ lại đêm mưa ấy, nhớ rõ mình đã đứng ở chính vị trí này, nhìn xuống người phụ nữ bên dưới. Những giọt nước mưa đập vào mặt hắn, những tiếng van xin yếu ớt dần bị đất cát vùi lấp. Giờ đây, hình ảnh ấy tái hiện ngay trước mắt. Chỉ khác là lần này, hắn không còn ở trên cao nhìn xuống nữa. Hắn cảm thấy mình như đang bị kéo xuống, từng bước một, như thể mặt đất đang nuốt chửng hắn. Duyên muốn tiến lên, nhưng Phúc giữ chặt tay cô lại. Anh cảm nhận được điều gì đó không ổn, không chỉ từ Tiến mà từ cả không gian xung quanh. Gió đã ngừng thổi, không còn bất kỳ âm thanh nào vang lên ngoài tiếng thở nặng nề của Tiến. Bàn tay xương sẩu của người dưới hố bỗng giơ lên. Nó không vươn về phía Duyên hay Phúc, mà hướng thẳng đến Tiến. Bàn tay ấy nắm chặt lấy không khí, như đang kéo lấy thứ gì đó vô hình. Ngay lập tức, Tiến quỵ xuống, tay ôm lấy cổ mình, hơi thở đứt quãng. Đôi mắt hắn đỏ ngầu, như thể bên trong đang bị thiêu cháy. Duyên không kịp nghĩ nhiều, cô đưa chiếc vòng bạc lên, khẽ nhắm mắt lại.
Chiếc vòng trở nên lạnh hơn, như đang hấp thụ một nguồn năng lượng vô hình. Không gian xung quanh rung lên nhẹ, mặt đất dưới chân họ lại xuất hiện thêm những vết nứt nhỏ. Phúc nhìn xuống Tiến, thấy hắn đang quằn quại trên mặt đất, miệng ú ớ điều gì đó. Anh quay sang Duyên, ánh mắt nghi hoặc. Nhưng trước khi anh kịp lên tiếng, một tiếng động nhỏ vang lên từ trong hố. Duyên giật mình nhìn xuống, và lần đầu tiên từ lúc xuất hiện, người dưới hố nở một nụ cười. Tiến co giật trên mặt đất, mắt hắn trợn ngược, miệng ú ớ những tiếng đứt quãng. Duyên siết chặt chiếc vòng bạc, cảm nhận được hơi lạnh đang tỏa ra từ nó. Người dưới hố vẫn giữ nguyên nụ cười, đôi mắt trống rỗng hướng về phía Tiến. Hắn run rẩy, bàn tay bấu chặt vào cổ họng, như thể có thứ gì đó vô hình đang siết chặt. Bỗng nhiên, hắn gào lên một tiếng, cả cơ thể giật mạnh rồi đổ gục. Không gian xung quanh im lặng đến nghẹt thở. Duyên lùi lại, nhìn xuống hố. Nơi hình hài kia đã bắt đầu tan vào bóng tối. Chiếc vòng trên tay cô bỗng trở nên nhẹ hẫng, hơi lạnh cũng tan biến. Phúc tiến lên kiểm tra Tiến, nhưng hắn đã bất động, đôi mắt mở to với nỗi kinh hoàng còn đọng lại. Gió lại bắt đầu thổi, cuốn theo lớp bụi đất trên mặt hố. Tất cả chỉ còn lại một sự trống rỗng kỳ lạ. Duyên nhìn Phúc, cả hai không nói gì, nhưng đều hiểu rằng mọi thứ đã khép lại ở đây.